signing the FTA or even signing the FTA with all remaining members of the ASEAN? Thank you very much for both questions. At first, I would like to say that we have excellent experience with free trade agreements. Xin cảm ơn về hai câu hỏi vừa rồi. Để trả lời câu hỏi đầu tiên thì chúng tôi cũng phải khẳng định là chúng tôi có nhiều kinh nghiệm trong việc ký kết và thực thi các hiệp định thương mại tự do với nhiều đối tác khác nhau. As you probably know, we have 44 free trade agreements with 72 countries. 44 FTA with 74. Some of them 72. Some of them are regional, yeah. Cụ thể hơn, chúng tôi có 44 hiệp định FTA với 74 đối tác khác nhau trên thế giới. Và tôi luôn hỏi tại sao lại là 44 hiệp định và 74 thì trong những cái thì có một số những nhóm nước gom lại để ký hiệp định. And all our agreements have several features in common. Và với một cái số lượng lớn các FTA như vậy thì chúng tôi vẫn nhìn thấy những cái điểm chung ở trong những hiệp định mà chúng tôi ký kết với nhiều đối tác khác nhau. They lead to the increase of trade. Trước tiên là nó góp phần tăng trưởng thương mại. They increase the investment. Tăng trưởng đầu tư. They create new jobs. Tạo ra nhiều công ăn việc làm. We are absolutely fine with creating as much value added locally as possible. Và chúng tôi cũng không có vấn đề gì khi mà việc ký kết và thực thi những hiệp định song phương đó với các đối tác thì giúp tạo ra thêm nhiều giá trị gia tăng cho các đối tác thương mại và họ có thể hưởng lợi từ cái điều đó. We support shared prosperity. Chúng tôi ủng hộ cho việc các quốc gia có thể trở nên thịnh vượng hơn. And through the proper implementation of these agreements, usually we get with partners closer politically, economically, but also on the level of people-to-people contacts. Và thông qua việc ký kết và thực hiện những cái hiệp định đó thì nó không chỉ là mang lại những lợi ích về mặt kinh tế, về thương mại và đầu tư cho mọi người, mà nó còn giúp cho các quốc gia, các đối tác trở nên gần gũi hơn về mặt kinh tế, thương mại như tôi vừa nói này, về mặt chính trị, về mặt con người với con người cũng trở nên gần gũi hơn, thân thiện hơn. And this is what we see also in our relationship with Vietnam since we introduced or since the EVFTA entered into force 5 years ago. Đấy, và những cái điều này thì chúng tôi cũng nhìn thấy một cách hết sức là rõ ràng trong việc ký kết hiệp định 5 năm trước đây và từ đó đến giờ chúng ta thực hiện và đã mang lại rất là nhiều những kết quả cho cả hai bên. The truth is that Vietnam is doing better than Europe right now. Vâng, và anh đã nêu lên một cái thực trạng đó là có thể tôi sẽ nói một cách khác đi, tức là Việt Nam đang tận dụng tốt hơn cái hiệp định thương mại tự do này so với cái EU. Exports from Vietnam to Europe rose by 60%. 60. Vâng, cụ thể hơn, tăng trưởng xuất khẩu từ Việt Nam sang EU lên tới 60%. And exports from Europe to Vietnam grew by 10%. Và chiều hướng ngược lại thì xuất khẩu từ EU sang Việt Nam chỉ tăng có 10% thôi. In monetary value, Vietnamese exports grew by 20 billion, and vice versa, it's 1 billion. Đấy, và nếu mà chúng ta quy ra con số tuyệt đối thì 60% này tăng trưởng của xuất khẩu của Việt Nam tương đương với cả 20 tỷ đô la và 10% của chúng tôi chỉ tương đương với 1 tỷ có thể nói euro, 20 tỷ so với cả 1 tỷ. Therefore, we've been discussing with the Minister Zien how to achieve more balance in our mutual trade. Và do đó chúng tôi cũng đã nhận diện được cái yếu tố này và trong cái cuộc họp với Bộ trưởng Công Thương Nguyễn Hồng Diên, chúng tôi cũng đã chia sẻ lại và cũng đã thảo luận về một số những biện pháp và những hành động để làm cho thương mại song phương của hai bên trở nên cân bằng hơn. And we went through a list of very concrete measures, what all still needs to be implemented or where we need more cooperation. Cụ thể hơn, chúng tôi đã chuẩn bị một cái danh mục rất là nhiều những công việc khác nhau mà có thể đang bị tồn đọng hoặc là cần phải xử lý và điều quan trọng là chia sẻ tất cả những cái điều đó để mà hướng tới việc thực hiện và thúc đẩy hơn nữa cái việc hợp tác giữa hai bên. As a two examples, I would highlight the need to respect fully the international UNI-CE standards for cars. Một cái ví dụ mà tôi muốn nêu lên đó là cả hai bên cần phải tôn trọng cái chứng chỉ viết tắt là UNECE. Thì đây là một cái chứng chỉ của Liên Hợp Quốc cho châu Âu liên quan đến tiêu chuẩn kỹ thuật an toàn và môi trường đối với ô tô và lĩnh vực ô tô. Some of the issue linked with
permits in the area of sanitary and phytosanitary permits in the area of agriculture. Và chủ đề thứ hai mà tôi cũng đã thảo luận cùng với Bộ trưởng Diên cũng như các cơ quan chức năng, đó chính là việc là phía Việt Nam sẽ nhận hồ sơ từ phía EU này rồi là mới cấp phép cho các công ty từ phía EU chứng nhận là họ đã đáp ứng được những yêu cầu về kiểm dịch thực vật để họ có thể xuất khẩu những mặt hàng nông sản sang Việt Nam. And I proposed the simplification measure to our Vietnamese partners, that if the permit is given for particular agriculture commodity in one of the EU member states, it should be automatically issued for the rest of the EU member states because we have the same regulations, same controls and same standards. Một trong biện pháp mà tôi đã kiến nghị đối với phía Việt Nam đó là cần phải đơn giản hóa cái quy trình mà phía Việt Nam cấp phép cho các cơ sở từ phía EU đã đáp ứng được các tiêu chuẩn về vệ sinh kiểm dịch và thực vật. Đó là chúng tôi là một liên minh gồm có 27 nước, cho nên nếu như phía Việt Nam đã cấp phép cho những thực thể, cho những cơ sở tại một nước thành viên của Liên minh châu Âu rồi thì nó cũng sẽ được áp dụng cho toàn bộ 26 nước thành viên còn lại. Tại sao? Bởi vì như đã biết Liên minh châu Âu là một cái thực thể, một cái liên minh như vậy, và chúng tôi áp dụng những cái tiêu chuẩn cao này và đồng thời giống nhau, và cũng như là chúng tôi áp dụng những cái chốt kiểm soát như nhau ở trên toàn bộ lãnh thổ của Liên minh châu Âu. And I offered from my side, from the side of European Commission, to do the same facilitation for Vietnam vis-à-vis our member states. Đấy, và ngược lại thì đây là một cái quá trình thương mại hai chiều và cần phải có đi có lại. Thì nếu như mà một nước thành viên Liên minh châu Âu mà ghi nhận hoặc là cấp phép cho Việt Nam thì toàn bộ 26 nước còn lại cũng sẽ thừa nhận hay là công nhận cái giấy phép đó để không phải đánh giá lại nữa. Thì đây là một cái, chúng tôi cho rằng là một cái cách để mà đơn giản hóa cái việc mà giúp có thể giảm thiểu những vướng mắc, những điểm ngẽn hiện nay. And I'm very glad that both Deputy Prime Minister Son and Minister for Trade and Industry ZM are positively looking at this possibility, and I'm sure that we will be both working in that regard, and it would be one of the tasks of this joint task force. Và chúng tôi đã rất là vui khi trao đổi cùng với Phó Thủ tướng Bùi Thanh Sơn cũng như là trước đó với Bộ trưởng Nguyễn Hồng Duyên, thì cả Phó Thủ tướng và Bộ trưởng đều ghi nhận và cam kết là sẽ cân nhắc về những cái mà chúng tôi đã nêu lên đó. Thì chúng tôi cho rằng đây là những cái hành động, đây là những công việc mà có thể là sẽ được giao cho cái tổ công tác phối hợp giữa hai bên tôi đã nói đến trước đó. So I'm sure that any issue we would have in the area of trade, we will solve as friends and partners. Đấy, và không thể tránh khỏi là trong quá trình hợp tác về mặt thương mại chúng ta có thể đôi lúc là phải những trăn trở, gặp phải những vấn đề này vấn đề kia. Thế nhưng nếu như mà chúng ta giữ được một cái tinh thần hợp tác và giữ được một cái mối quan hệ tốt thì sớm hay muộn chúng ta cũng sẽ tìm ra được cái giải pháp để giải quyết thấu đáo những vấn đề đó. On your second question, if it comes to ASEAN, as I just was referring in my introductory remarks, on Monday we concluded the new free trade agreement with Indonesia. Liên quan đến câu hỏi thứ hai đấy, thì như tôi cũng đã nói trong thứ hai tuần này thì cũng rất là vui để thông báo là chúng tôi đã hoàn thành đàm phán về hiệp định thương mại tự do giữa EU và Việt Nam, EU và Indonesia. And we are advancing very well with 3 additional ASEAN countries, with Philippines, Thailand, and Malaysia. Và đồng thời bên cạnh Việt Nam đã ký này rồi là Indonesia như tôi vừa thông báo này, thì chúng tôi cũng đang có những tiến triển hết sức là tích cực đối với 3 quốc gia khác là Philippines, Thái Lan và Malaysia. Yeah. And by 2027 we will celebrate 50 years of dialogue between ASEAN and European Union. Và một cột mốc 2 năm nữa, năm 2027 thì chúng ta sẽ hướng đến một cái lễ kỷ niệm hết sức là đặc biệt, 50 năm hợp tác và đối tác giữa EU và ASEAN. And I felt strong commitment from all the partners to conclude also these negotiations before that anniversary. Và từ chúng tôi cũng như là từ các đối tác mà tôi vừa mới đề cập đến thì đều đưa ra một cái cam kết rất mạnh mẽ là tất cả những sự đàm phán cần phải hoàn thành trước cái cột mốc mà hai bên hướng tới kỷ niệm 50 năm hợp tác và đối tác giữa EU và ASEAN. We see these bilateral agreements and the building blocks for eventual region-to-region
agreement, which is our long-term goal. Và chúng tôi cho rằng chính những hiệp định với các đối tác ở trong một cái khối chẳng hạn như là ASEAN thì nó sẽ cấu thành nên một cái nền tảng, một cái nền móng hết sức là quan trọng để từ đó nó thúc đẩy được cái sự hợp tác và đối tác giữa khu vực với khu vực, và đó cũng chính là một cái mục tiêu mà chúng tôi đang nhắm đến ở trong tương lai. And this just reflects how we perceive ASEAN as a strategic region and partner for the European Union. Thank you. Đấy, và đó cũng phản ánh cái quan điểm của chúng tôi là chúng tôi luôn luôn ghi nhận và nhìn nhận ASEAN như là một đối tác chiến lược của EU. The colleague gave a familiar face. Yeah, this is Francisco Ngarashi from Reuters. Been in Brussels for many years, so I've been near conferences many times. You have already answered all the questions I have about Vietnam, so if you don't mind, I'll switch to more global topics, if you don't mind. Please go ahead. Given that, things have happened in the last hours. First of all, I just want to understand whether you are confident that Donald Trump, the United States, will consider the 15% cap on tariffs for pharmaceuticals, as it's written in your deal, whether this will stick, will be the final word, or if there is a risk that the new tariffs that have been announced on pharmaceutical products could hit also the European Union. One question. The second question, because you met the U.S. Trade Representative here in Malaysia, I was wondering if he discussed with you the tariffs that were announced a few hours later, and whether you also discussed with him the possible reduction of tariffs on aluminium and steel. Thanks. Thank you. Thank you very much for both questions. First and foremost, I see that you studied in a great detail our joint statement, and to put it in simple terms, there is a clear commitment from the United States that pharmaceuticals will be also kept under the 15% all-inclusive cap, as we negotiated and put it in the joint statement. When we've been discussing these issues, we already had 232 ongoing investigation, and therefore the pharmaceuticals, lumber, and semiconductors been put into this category. So I expect that this commitment will be respected. And until now, I have to say that both United States and European Union, we are respecting all the commitments stemming from that joint statement. You have seen 2 executive orders from the President of the United States being published. Yesterday, there was published the Federal Register notice, which is introducing 15% cap for cars and car parts exported to the United States retroactively as of 1st of August, and other carve-out sectors like, for example, aerospace industry and generics as of 1st of September. So from the United States, everything was respected as we agreed, and from our side as well, because we presented our legislative proposal for lowering the tariffs for U.S. exports into the European Union before the end of August. So I believe that we will continue in this good faith implementation of our joint statement. Concerning the 232 tariffs, I'm sure that you are familiar that this is more in a domain of Department of Commerce. So this is the topic which I'm discussing primarily with the Secretary of Commerce Latnik. But of course, when we met yesterday, we touched upon this topic as well, and I informed my American counterparts about the work which we are advancing on the steel safeguard measures for the European Union, because our steel industry is suffering a lot from overcapacity exports into the European Union,
And I highlighted also the big economic difficulties creating for many European businesses because of the high tariffs on steel derivatives. So we agreed that we will prepare a concrete proposal, and I will send probably over the weekend the detailed letter to both of my partners, Secretary of Commerce Latnik and Ambassador Greer, with a suggestion how we can resolve these issues. And I would just reiterate that because our mutual export of steel and aluminium are focused on like highly specialized steel, on the, I would say, very limited volumes, and therefore we should be able to resolve it, because we are clearly not each other problem if it comes to the situation of the steel and aluminum industry, be it in US or in the European Union. Thank you. So just a follow-up, because your confidence about... Should we let it express slide first? sorry. No, I will try to Just summarize to the follow up, question. your confidence about Trump respecting the 50% cap is the result of your talks with the Greer, or is it just your assumption at this stage? I think, look, I mean, we have a joint statement issue. It was negotiated in great detail, as you can imagine. We've been negotiating word by word, line by line, comma by comma, and we've been negotiating it during the time where the 232 investigation in this particular case, pharma, was already ongoing. So I believe that as until now, United States respected all the elements of the joint statement, the same for us in a good faith, and I believe that the deal should be respected, and you hear it, be it from US President or from my counterpart, Howard Lutnick, deal is a deal, and that's how we approach, and that's where our confidence is coming from. Cái đoạn này rồi cũng hơi dài, thì tôi chắc được tóm được nhé. Chứ còn nếu mà gì chi tiết thì các bạn cũng không có thời gian để mà ghi lại hết được. Thì có hai câu hỏi từ bạn phóng viên của Reuters là bạn muốn hỏi trong cái bối cảnh toàn cầu rộng lớn hơn. Câu hỏi đầu tiên đó là với cái mức thuế 15% áp dụng đối với hàng dược phẩm đấy, thì liệu là có cái rủi ro nào đấy là ông Trump ông sẽ nuốt rồi, ông sẽ lúc đó chúng ta ông sẽ lại nâng cái mức thuế này cao hơn. Rồi câu hỏi thứ hai là khi mà ngày cao ủy đây gặp với cả đại diện thương mại Mỹ tại Malaysia thì có thảo luận về những cái chủ đề về thuế hay không, ví dụ thuế về nhôm rồi thép thì các cao ủy trả lời này. Đầu tiên đấy thì những thông tin này cũng đã được cung cấp ở trong cái thông cáo chung giữa EU và Mỹ. Thì trong thông cáo đó nó cũng thể hiện rõ ràng về cái mức thuế mà như đã đề cập, tức là áp dụng mức trần là 15%. Đối với dược phẩm này, rồi một số những cái mặt hàng khác nữa, ví dụ như là thuốc bán dẫn. Đấy, thì tôi cũng hy vọng là cả hai bên cũng sẽ tôn trọng cái cam kết này ở hiện tại cũng như là ở trong tương lai. Về bác cũng đề cập đến là một số những cái mặt hàng khác, chẳng hạn như là đối với ô tô rồi linh kiện cái thứ này thì cũng áp dụng cái mức thuế 15% này, rồi là hàng không ấy, thì cũng áp dụng, và tôi hy vọng là Hoa Kỳ sẽ tôn trọng những cái điều đó, bởi vì bản thân EU cũng rất tôn trọng tất cả những cam kết mà đã đưa ra Hoa Kỳ, thì cũng hy vọng là Hoa Kỳ sẽ làm những cái tôn trọng. Đấy, thì bác ấy nói thêm là hôm gặp đại diện thương mại Mỹ thì Bộ trưởng thương mại Mỹ thì cũng có đề cập đến những cái nội dung đó. Thì hai bên cũng thảo luận về việc là EU đang cùng những hoạt động nào để có thể bảo vệ tốt hơn những ngành thép, bởi vì hiện nay đang có cái dư cung ở thị trường EU, và do đó thì họ cũng gặp phải nhiều khó khăn khi mà cái mức thuế đối với thép hoặc là nhôm cao, và thì EU sẽ có một cái đề xuất cụ thể rồi là gửi thư cho những cái đơn vị đối tác của Hoa Kỳ. Một điểm nữa đó là đối với EU thì họ chỉ sản xuất những cái loại thép hoặc là nhôm đặc biệt thôi, tức là có những cái loại phẩm chất đặc biệt đấy, volume nó cũng khá là thấp thôi. Đấy, và anh phóng viên hỏi lại thêm là liệu cao ủy có tin rằng là ông Trump ông sẽ tôn trọng tất cả những cam kết này. Đấy, thì câu trả lời đó là ít nhất đến thời điểm hiện tại thì chúng tôi đã chia sẻ, đã đàm phán này, đưa ra cái thông cáo chung. Trong đó thì cũng đề cập đến rất là nhiều những thông tin chi tiết, thậm chí là từng dòng một. Đó là một cái hoạt động mà đang được tiến hành, và đến hiện tại thì chúng tôi đang, cả hai phía đều đang tôn trọng, và tôi hy vọng là trong tương lai hai phía sẽ cùng tiếp tục tôn trọng những cái điểm mà chúng tôi đã đàm phán và đưa ra vào trong thông cáo chung.
Amazing, tough job. So we have space for one last question. The gentleman here from the start. Thưa ông, thì là hiện nay thì Việt Nam và EU đang tiến hành đàm phán để mà tiến tới cái hợp tác toàn diện. Nếu cái việc này mà trở thành sự thật thì nó sẽ ảnh hưởng tích cực hay là như thế nào đến cái dòng thương mại và đầu tư giữa Việt Nam và EU? Hiện nay là đang có diện rồi, bây giờ sẽ nâng lên là có diện là chính bản. Okay, so the question is currently we have a comprehensive partnership between EU and Vietnam. So it is likely that to express that interest to upgrade the CP to the CSP, which means a strategic, comprehensive and strategic partnership. So if this happen in the future, how do you see the impact that the upgrade from to the CSP will deliver for both sides? Thank you very much for the question. Indeed, I think that if you look at the last 5 to 10 years, our relationship between European Union and Vietnam been really developing very dynamically. So there are several, I would say, building blocks, as we discussed already this evening. The EVFTA is working pretty well. It's increasing the trade, increasing the investments. It brought more and more businesses from the both sides to invest and work in our mutual markets. And we believe that now we are at the time where we can further work and promote this partnership to the high level, to the level of strategic partnership, which goes well beyond just the trade and investment. We'll be working very closely on the international agenda. We have both strong commitment to the multilateralism, to the rules-based order, to the UN system, to the reform of WTO to be adjusted to the current situation, and it will be ready also to, of course, very closely and compare the notes on the topical geopolitical themes. So I believe that it would add additional very important layer to make the relationship between European Union and Vietnam even closer. As you probably know, Vietnam is also a very important partner for our JETP projects. It's one of the most important country from this perspective. And we discussed also with the Deputy Prime Minister's son that on top of all these elements I mentioned, we can definitely do much more in the climate neutrality, in science and technology, in economic security, use the potential of Vietnam and Europe in building more independence in the field of semiconductors and critical raw minerals. And this is just, I would say, opening additional avenue, opening the doors even more to our mutual cooperation. Thank you. Chắc chắn rồi, tôi tin tưởng là điều đó sẽ tạo ra cái xung lực rất là mạnh mẽ cho mối quan hệ giữa hai bên. Nếu mà chúng ta nhìn lại thì trong 5 năm và 10 năm gần đây, mối quan hệ giữa EU và Việt Nam đã phát triển hết sức là năng động, là hiệu quả với rất là nhiều những nỗ lực khác nhau. Một trong những nỗ lực rất là quan trọng đó chính là cái EVFTA mà tôi đã nói trước. Chúng ta đã thảo luận trước đó. Nó không chỉ tạo ra những cái bước tiến mạnh mẽ trong thương mại và đầu tư này, mà thúc đẩy mà còn đầu tư nữa, rồi thúc đẩy các doanh nghiệp hiện diện tại Việt Nam này. Rồi với tất cả những nền tảng đó thì tôi tin là đã đến lúc mà cả hai bên cân nhắc việc nâng cấp mối quan hệ hiện nay từ đối tác toàn diện sang đối tác toàn diện và chiến lược. Và tôi tin tưởng là nếu như chúng ta hoàn thành được cái mục tiêu này thì nó sẽ tạo ra những xung lực hết sức là mạnh mẽ trong mối quan hệ hợp tác vốn đã bền chặt giữa hai bên lên một cái tầm cao mới. Nó sẽ giúp chúng ta mở rộng cái chương trình sẽ ra những phạm vi hiện nay, thương mại đầu tư các thứ, nó sẽ mở rộng ra những chủ đề mới, bao phủ những cái vấn đề mang tính toàn cầu, chẳng hạn như là theo đuổi chủ nghĩa đa phương hóa này, tôn trọng pháp luật quốc tế này, rồi đổi mới, nâng cao hiệu quả hoạt động của WTO. Và tôi cũng tin tưởng là nếu như chúng ta đạt được mục tiêu nâng cấp mối quan hệ giữa hai bên lên đối tác chiến lược và toàn diện thì sẽ làm cho mối quan hệ giữa hai bên trở nên ngày càng gần gũi và ngày càng khăng khít hơn nữa.
bổ sung thêm thì đến thời điểm hiện tại thì Việt Nam vẫn là một đối tác hết sức là quan trọng ở trong cái JETP, tức là cái Just Energy Transition Partnership, đối tác chuyển đổi năng lượng công bằng. Việt Nam là một đối tác rất là quan trọng ở trong cái khuôn khổ về JETP này và sẽ tiếp tục như vậy. Trong cuộc thảo luận với Phó Thủ tướng Bùi Thanh Sơn, chúng tôi cũng đã chia sẻ về cái tiềm năng này và chúng tôi cũng đã đánh giá là nếu như chúng ta hai bên đạt được cái mục tiêu đó thì nó sẽ giúp mở rộng ra rất nhiều những lĩnh vực khác nhau nữa. Bên cạnh những gì chúng ta đã nói liên quan đến kinh tế, thương mại, đầu tư thì còn có khoa học này, công nghệ này, đổi mới sáng tạo này, rồi hỗ trợ Việt Nam trong việc đạt được cái mục tiêu về phát thải dòng bằng không này, rồi thúc đẩy an ninh kinh tế này, giúp cho Việt Nam và cả EU nữa trở nên độc lập, trở nên tự chủ trong các ngành công nghiệp rất là quan trọng, ví dụ như chất bán dẫn, rồi là khai thác và tối ưu hóa cái nguồn tài nguyên thiết yếu, tài nguyên thiết yếu mà Việt Nam có thế mạnh. Thank you so much for coming. Thank you very much. Have a lovely evening. We have to run to the airport. So Thank you. Cảm ơn và tôi xin dừng lại bởi vì chúng tôi phải ra sân bay. Đi rồi. Anh ơi, cái Kiểm nốt đi ha.